Viếng thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, biết bao bộ đội, chiến sĩ và đồng bào cả nước đã bày tỏ niềm xúc cảm, lòng biết ơn đến với vị tướng tài ba của dân tộc. Du lịch Quảng Bình và ghé thăm địa điểm này, bạn sẽ được tìm hiểu thêm về lịch sử và những công lao to lớn của ông đối với đất nước ta. Khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp nằm ở đảo Vũng Chùa, đảo Yến thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, Quảng Bình. Viếng thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bày tỏ lòng biết ơn, tri ân và ngưỡng mộ đến với vị tướng tài ba của dân tộc chắc chắn sẽ trở thành một điểm nhấn đặc sắc trong hành trình khám phá Quảng Bình của bạn. Trong cẩm nang du lịch xuyên Việt, nơi đây chính là một trong những điểm đến hấp dẫn đối với những ai yêu thích và mong muốn tìm hiểu, khám phá thêm về lịch sử nước nhà. Mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp ở cách xa trung tâm thành phố Đồng Hới và tọa lạc trên một hòn đảo xinh đẹp nằm ở phía bắc Quảng Bình. Ngôi mộ có vị trí nằm khá gần với huyện Lệ Thủy, quê hương của đại tướng Võ Nguyên Giáp, và cách đèo ngang Hoành Sơn Quan Quảng Bình khoảng 4 km. Nếu có dịp đến Quảng Bình, bạn đừng quên dừng chân lại nơi đây để bày tỏ tấm lòng thành kính, biết ơn của mình đối với đại tướng Võ Nguyên Giáp. Nằm ở phía bắc cách xa trung tâm thành phố Đồng Hới khoảng 75 km, đường đi đến mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp khá xa và mất gần 2 tiếng mới đến nơi. Vì thế, để chuyến đi thuận tiện hơn thì bạn có thể kết hợp lịch trình tham quan với nhiều địa điểm khác trên đường đến viếng thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp như đền thờ Thánh Mẫu Liễu Hạnh Quảng Bình. Để đến được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bạn xuất phát từ trung tâm thành phố Đồng Hới, di chuyển dọc theo hướng Tôn Đức Thắng. Sau đó rẽ vào quốc lộ 1A để đến được Quảng Đông, Quảng Trạch. Từ đây di chuyển khoảng 2 km nữa là đã đến được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp. Đường đi tuy không quá khó khăn nhưng khoảng cách khá xa. Vì vậy, bạn nên đưa cho người có kinh nghiệm cầm lái để chuyến đi được an toàn hơn. Mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp được bao bọc bởi 3 hòn đảo bình phong lần lượt là Hòn Gió, Hòn Nồm và Hòn La. Để xây dựng được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, người ta sử dụng vật liệu phiến đá xanh nguyên khối thường được dùng để xây mộ cho các bậc hiền tài hoặc mộ gia tộc nhằm bày tỏ sự thành kính và tấm lòng biết ơn của mình đối với người đã khuất. Phiến đá xanh nguyên khối này được lấy từ núi non nước Ngũ Hành Sơn, Quảng Nam. Để đến được mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bạn phải đi qua 103 bậc thang tượng trưng cho tuổi thọ của đại tướng được xây nên từ đá hoa cương. Ngày nay, ngôi mộ đã được bàn giao cho thành phố và người nhà tiếp quản nên bạn có thể đến đây để viếng thăm và thắp hương cho người. Theo phong thủy phương Đông, một khu lăng mộ hội tụ đủ 3 yếu tố là Bối Sơn, Diệp Thủy, hướng dương chính là vị trí phong thủy tốt. Mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp được đặt ngay tại Vũng Chùa chính là nơi hội tụ đủ 3 yếu tố này. Cho nên có thể nói rằng vị trí đặt khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp có tầm nhìn và phong thủy rất tốt. Bên cạnh đó, việc lựa chọn vị trí mũi rồng, Vũng Chùa cũng phần nào thể hiện được sự ưu việt cũng như tầm nhìn chính trị của đại tướng Võ Nguyên Giáp. Từ lâu, nhiều tác giả Việt Nam đã cho rằng huyệt quân sự của nước ta nằm ở khu vực đèo ngang, Vũng Áng, Hòn La. Chính vì thế, nếu có chiến tranh xảy ra thì nơi đây sẽ trở thành vị trí bị tấn công đầu tiên. Khu mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp được đặt ở đây cũng nhằm ngầm chỉ cho con cháu và các thế hệ về sau canh giữ vùng đất quan trọng này. Đến thăm mộ đại tướng Võ Nguyên Giáp, bạn sẽ có cơ hội tìm hiểu thêm về lịch sử nước nhà, sống lại những giây phút kháng chiến hào hùng và thêm tôn kính, biết ơn đối với các vị anh hùng dân tộc nói chung và vị đại tướng tài ba Võ Nguyên Giáp nói riêng. Nếu có dịp ghé đến mảnh đất này, bạn đừng quên dành chút thời gian của mình đến đây và bày tỏ tấm lòng tri ân của mình.